Hello, xin chào các bạn đã đến với kênh ANN Vlog. Hôm nay mình thực hiện một video một ngày trải nghiệm câu cá. Và team hôm nay của tụi mình gồm có mình, Tuấn Anh và Thành Nhân. Nó ngon quay không? Lúc này tụi mình móc mồi câu để chuẩn bị câu nha các bạn. Rồi đang quay. Mày có đi xung quanh tụi tao á. Quay sao cho nó sáng lên. Đoạn này là Nam sẽ móc mồi để cho mình câu nha. Cái này Ok. Rồi đang quay. Ok, bây giờ anh em tụi mình sẽ thả cần với các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ để cần ở đây ngâm nha. cái thả cần của mình nha các bạn. Mình sẽ chọn địa điểm chỗ này để mình thả cần. Thôi lại đi.